tiếp tục những diễn biến nảy lửa trên chiến trường Đông Âu. Mới đây, Nga tuyên bố phá hủy gần 100 đơn vị pháo binh của Ukraine trong ngày qua. Cùng lúc, Đại sứ Ukraine tại Anh cảnh báo con số tổn thất khủng khiếp của nước này sau xung đột. Những tài liệu mật bị rò rỉ của Mỹ đã làm lộ ra nhiều chi tiết đáng chú ý về chiến sự Đông Âu. Theo tờ Wall Street Journal, trong số tài liệu này có chi tiết chỉ ra rằng Nga sẽ thống trị bầu trời Ukraine vào tháng 5. Và Washington đang gây sức ép buộc Hàn Quốc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Thực hư ra sao? Tại khu vực Đông Bắc Á, Hàn Quốc lo sốt vó khi Triều Tiên không trả lời cuộc gọi thường nhật trong 4 ngày liên tiếp. Tin tức nổi bật khác, Ấn Độ sẽ vượt Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới vào cuối tháng 4. Chiêm ngưỡng cỗ xe vàng chở vua Charles đệ Tam và vương hậu Camilla trong lễ đăng quang sắp tới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang đến với chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ sẽ mở đầu với những cập nhật về tình hình chiến sự Đông Âu. Trong một tuyên bố mới đây, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các lực lượng vũ trang của họ trong ngày qua đã đánh bại gần 100 đơn vị pháo binh Ukraine. TASS dẫn lời phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenko hôm 9 tháng 4 rằng các đơn vị pháo binh Ukraine đã bị vô hiệu hóa bởi lực lượng tác chiến chiến thuật, lục quân, tên lửa và pháo binh của Nga. Vị quan chức đồng thời cho biết, cũng trong ngày qua, hệ thống phòng không của Nga đã đánh chặn nhiều đợt tấn công từ các hệ thống HIMARS và MLRS của Ukraine, cũng như bắn hạ 14 máy bay không người lái của đối phương. Theo ông Konashenko, tính đầu chiến dịch đến nay, Ukraine đã tổn thất 406 máy bay, 228 trực thăng, 3.716 UAV, 415 hệ thống phòng không, 8.593 xe tăng và thiết giáp khác, 1.078 hệ thống pháo phóng loạt, 4.543 khẩu pháo và súng cối, cùng 9.387 xe đặc chủng. Trong khi đó, Đại sứ Ukraine tại Anh, ông Vadim Prystaiko mới đây cho biết Kiev sẽ công bố tổn thất về xung đột của nước này sau khi chiến sự kết thúc. Phát biểu được ông Prystaiko đưa ra trong cuộc phỏng vấn với tờ Daily Express của Anh hôm 9 tháng 4. Khi được yêu cầu bình luận về số thương vong của quân đội và dân thường Ukraine trong xung đột, Đại sứ Prystaiko trả lời rằng chúng tôi ngay từ đầu đã đặt ra chính sách sẽ không thảo luận về những tổn thất của chúng tôi. Khi cuộc chiến kết thúc, chúng tôi sẽ công bố. Tôi nghĩ đó sẽ là một con số khủng khiếp. Nhà ngoại giao hàng đầu của Ukraine tại Anh đồng thời bác bỏ mọi khả năng đàm phán giữa Moscow và Kiev, ít nhất là đến khi Nga rút quân khỏi các vùng lãnh thổ của Ukraine. Vì vậy, chúng tôi sẽ chiến đấu cho đến người cuối cùng của họ, hoặc không may là người cuối cùng của chúng tôi. Cũng trong ngày 9 tháng 4, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine đã công bố tổn thất của Nga trong xung đột, gồm 178.000 lính Nga, 3.636 xe tăng, 7.024 xe chiến đấu bọc thép, 5.602 xe và xe bồn, 2.740 khẩu pháo, 533 hệ thống pháo phóng loạt, 282 hệ thống phòng không, 307 máy bay, 292 trực thăng, 2.312 UAV, 911 tên lửa và 18 tàu thuyền. Kể từ đầu chiến sự, cả Nga và Ukraine đều hiếm khi cung cấp số liệu về tổn thất của mình. Hiện chưa bên nào lên tiếng phản hồi về thông tin đối phương vừa đưa ra. Tờ Wall Street Journal dẫn nguồn tin từ tài liệu mật bị rò rỉ của Mỹ cho biết Nga có thể đạt được mục tiêu mà nước này tìm kiếm đã lâu là chiếm ưu thế trên bầu trời Ukraine sớm nhất vào tháng 5, vì Ukraine sắp hết tên lửa phòng không. Vào tuần trước, Lầu Năm Góc và Bộ Tư pháp đã bắt đầu cuộc điều tra về vụ rò rỉ tài liệu mật khi một số kênh của Nga trên Telegram đã bắt đầu đăng tải các tài liệu này. Người phát ngôn Lầu Năm Góc là bà Sabrina Singh cho biết hôm 9 tháng 4 rằng Mỹ đang tiếp tục đánh giá tính chính xác của các tài liệu và những tài liệu này dường như có chứa những thông tin nhạy cảm. Bà cho biết Mỹ đã thảo luận vấn đề này với các đồng minh vào cuối tuần qua và đang cân nhắc tác động an ninh quốc gia tiềm ẩn. Đại tá Yuri Ihnat, người phát ngôn của lực lượng không quân Ukraine, nói rằng ông không thể bình luận về tính xác thực của thông tin bị rò rỉ. Tuy nhiên, ông xác nhận rằng lực lượng phòng không của Ukraine đang đối mặt với một thách thức nghiêm trọng và cho biết Ukraine đang rất cần các đối tác phương Tây tăng tốc hỗ trợ. Ông nói, nếu chúng tôi thua trong trận chiến trên không, hậu quả đối với Ukraine sẽ rất nghiêm trọng. Đây không phải là lúc để trì hoãn. Ông nói thêm, sau hơn một năm xung đột, Ukraine đã phải đối mặt với một thách thức nghiêm trọng trong việc tìm kiếm
loại đạn thời Liên Xô cho hệ thống phòng không S-300 và Buk. Theo Wall Street Journal, các máy bay ném bom và trực thăng của Nga đã không mạo hiểm vượt ra khỏi khu vực lân cận tiền tuyến của Ukraine trong gần một năm nay, sau khi lực lượng phòng không của Ukraine bắn hạ các máy bay của nước này trong những tuần đầu tiên của cuộc chiến. Kết quả là Nga chỉ có thể tấn công sâu vào bên trong Ukraine bằng tên lửa hành trình đắt đỏ và máy bay không người lái tầm xa của Iran. Hệ thống phòng không của Ukraine cũng khiến máy bay Nga không thể nhắm mục tiêu vào các đoàn xe đang di chuyển, nơi tập trung quân và các mục tiêu quân sự khác của Ukraine ở hậu tuyến. Nếu đúng, những đánh giá đáng báo động trong tài liệu mật bị rò rỉ đã làm sáng tỏ sự cấp bách mà Kiev đang đối mặt, đồng thời cũng đang vận động các đồng minh của mình là Mỹ và NATO đẩy nhanh việc chuyển giao các hệ thống phòng không và máy bay phản lực, chẳng hạn như F-16, để có thể ngăn chặn các máy bay ném bom của Nga. Cũng theo thông tin từ tài liệu mật bị rò rỉ của Mỹ, quân đội Nga đang có kế hoạch thưởng tiền cho những binh sĩ có khả năng phá hủy xe tăng mà các nước NATO viện trợ cho Ukraine. Theo tài liệu, đây là một trong hàng loạt các biện pháp khuyến khích được đưa ra để thúc đẩy tinh thần của quân đội. Các ưu đãi tài chính sẽ được cấp cho quân nhân nếu bắt giữ hoặc phá hủy được xe tăng nước ngoài. Đồng thời, các cảnh quay xe tăng bị phá hủy cũng sẽ được phổ biến rộng rãi, làm giảm lòng tin của Ukraine và phương Tây, đồng thời trấn an quân đội Nga về khả năng vượt qua loại vũ khí mới này. Xe tăng Challenger 2 của Anh và xe tăng Leopard 2 của Đức là những chiếc đầu tiên đến Ukraine. Mỹ có kế hoạch chuyển giao xe tăng chiến đấu chủ lực M1 Abrams vào cuối năm nay. Các quốc gia NATO cũng có kế hoạch gửi thêm 160 xe tăng Leopard do Đức sản xuất tới Ukraine để chuẩn bị cho cuộc phản công mùa xuân. Cũng liên quan đến vụ việc, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc mới đây cho biết Seoul có kế hoạch thảo luận về các vấn đề nảy sinh sau vụ rò rỉ tài liệu mật của Mỹ. Một số tài liệu quân sự bí mật của Mỹ đã được đăng lên mạng xã hội gần đây, cung cấp cái nhìn sâu sắc hơn về cuộc xung đột và sức mạnh quân sự của Ukraine. New York Times đưa tin, một trong các tài liệu bị rò rỉ chứa chi tiết về các cuộc thảo luận giữa các quan chức cấp cao Hàn Quốc về việc Mỹ đang gây sức ép yêu cầu Seoul viện trợ cho Ukraine. Theo tờ báo, các tài liệu tiết lộ lo ngại của các quan chức Hàn Quốc rằng số đạn pháo mà Seoul đồng ý bán cho Mỹ sẽ được chuyển sang Ukraine. Tài liệu dường như không đề ngày tháng, nói rằng Hàn Quốc đã đồng ý bán đạn pháo để giúp Mỹ bổ sung kho dự trữ, nhưng nhấn mạnh rằng bên sử dụng phải là quân đội Mỹ. Nhưng trong nội bộ, các quan chức hàng đầu của Hàn Quốc lo lắng rằng Mỹ sẽ chuyển số vũ khí này sang Ukraine. Một quan chức từ Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc đã không xác nhận chi tiết các tài liệu bị rò rỉ khi được các phóng viên đặt câu hỏi. Vị quan chức giấu tên cũng từ chối cho biết liệu Hàn Quốc có yêu cầu Mỹ giải thích hay không, nhưng cho biết chính phủ sẽ xem xét vụ việc. Hàn Quốc đã ký các thỏa thuận lớn cung cấp hàng trăm xe tăng, máy bay và các vũ khí khác cho thành viên NATO là Ba Lan kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Hàn Quốc cũng đã viện trợ nhân đạo cho Ukraine, nhưng Tổng thống Yoon suk yeol cho biết sẽ không viện trợ vũ khí sát thương dựa theo luật của Hàn Quốc. Liên quan đến kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân của Nga ở Belarus vào mùa hè, mới đây Điện Kremlin nói rằng phương Tây đang phản ứng thái quá về vấn đề này. Trong cuộc phỏng vấn trên kênh truyền hình Russia 24 hôm 9 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, nói phương Tây không có ý định nhớ đến những vũ khí hạt nhân của Mỹ đang được bố trí ở châu Âu xung quanh Nga. Thay vào đó, họ lại thổi phồng kế hoạch đặt vũ khí hạt nhân chiến lược của Nga ở Belarus. Nhà ngoại giao gọi phản ứng này là cực kỳ mất kiểm soát. Ông nhấn mạnh Nga quyết định triển khai vũ khí hạt nhân ở Belarus theo yêu cầu của Tổng thống nước này, Alexander Lukashenko. Tổng thống Nga Vladimir Putin lần đầu công khai kế hoạch đưa vũ khí hạt nhân chiến thuật tới quốc gia đồng minh Belarus vào tháng 3. Nhà lãnh đạo mô tả đây là một động thái đáp trả sau khi Vương quốc Anh quyết định cung cấp cho Ukraine đạn uranium nghèo. Theo ông Putin, Nga sẽ triển khai vũ khí hạt nhân ở Belarus như cách Mỹ đã làm từ lâu trên lãnh thổ của các đồng minh. Hiện nay, vũ khí hạt nhân chiến thuật của Mỹ đang được bố trí tại 5 quốc gia NATO là Bỉ, Hà Lan, Đức, Ý và Thổ Nhĩ Kỳ. Các nước phương Tây chưa phản hồi về phát biểu mới của Nga. Vào cuối tuần qua, nông dân ở Trung và Đông Âu đã biểu tình phản đối việc nhập khẩu ngũ cốc giá rẻ của Ukraine, khiến giá lương thực trong nước bị giảm, gây ảnh hưởng đến doanh số bán hàng của các nhà sản xuất địa phương. Theo các hãng tin địa phương, những người biểu tình đã chặn các chốt giao thông và các trạm kiểm soát biên giới giữa Romania và Bulgaria bằng máy kéo để ngăn xe tải chở lương thực Ukraine đi vào nước họ. Các nhà sản xuất địa phương cho biết họ không thể cạnh tranh với giá ngũ cốc Ukraine và đã yêu cầu Ủy ban châu Âu bồi thường. Ukraine thường được gọi là vựa lúa mì của châu Âu do nước này sản xuất ra số lượng lớn ngũ cốc.
nhưng các chuyến hàng đã bị phong tỏa ở các cảng Biển Đen sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra. Lo sợ tình hình đe dọa đến an ninh lương thực toàn cầu, Ủy ban châu Âu đã lập ra những làn đường đoàn kết vào tháng 5 năm ngoái để tạo thuận lợi cho xuất khẩu. Ủy ban cũng tạm thời loại bỏ tất cả các loại thuế và hạn ngạch đối với hàng xuất khẩu của Ukraine, cho phép lượng ngũ cốc giá rẻ của Ukraine tràn vào châu Âu. Theo Hiệp hội Nông dân châu Âu Copa Cogeca, điều này đã gây ra sự bóp méo thị trường lớn ở các nước láng giềng. Sự phẫn nộ đã gia tăng trong tuần này sau khi Ủy ban châu Âu công bố dự thảo quyết định tiếp tục miễn thuế cho việc nhập khẩu ngũ cốc Ukraine, cũng như miễn hạn ngạch cho đến tháng 6 năm 2024, khiến Bộ trưởng Nông nghiệp Ba Lan Henryk Kowalski phải từ chức vào tháng 4 tuần trước. Trong tuyên bố từ chức, ông Kowalski nói rằng chính phủ Ba Lan cùng với Slovakia, Romania, Hungary và Bulgaria đã đệ trình yêu cầu lên Ủy ban châu Âu về vấn đề miễn thuế nhập khẩu và hạn ngạch đối với ngũ cốc từ Ukraine. Bộ trưởng Nông nghiệp Bulgaria Ivo Drechev cho biết, Bulgaria đoàn kết với Ukraine, nhưng thị trường nông sản đang khiến các quốc gia trở thành nhà kho cho ngũ cốc Ukraine thay vì trở thành hành lang xuất khẩu. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, mới đây khu vực Đông Bắc Á tiếp tục dậy sóng khi Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã 4 ngày liên tiếp không phản hồi cuộc gọi thường nhật của nước này qua đường dây nóng quân sự. Theo các quan chức Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, Seoul đã không nhận được hồi đáp của Bình Nhưỡng từ sáng thứ Sáu tuần trước mùng 7 tháng 4 đến sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 4. Thông thường, Hàn Quốc và Triều Tiên duy trì liên lạc 2 lần mỗi ngày, một vào buổi sáng và một vào buổi chiều, thông qua đường dây nóng quân sự và đường dây liên lạc xuyên biên giới. Sự gián đoạn diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Triều Tiên và Hàn Quốc leo thang liên quan đến các vụ thử vũ khí của Bình Nhưỡng nhằm đáp trả các cuộc tập trận quân sự chung giữa Hàn Quốc và Mỹ. Hiện Seoul đang tích cực tìm hiểu nguyên nhân, bao gồm khả năng trục trặc kỹ thuật. Trong khi đó, Bình Nhưỡng chưa có phản ứng về vụ việc. Trước đây, các cuộc điện thoại giữa Hàn Quốc và Triều Tiên từng bị gián đoạn do vấn đề kỹ thuật. Ấn Độ được dự đoán sẽ vượt qua Trung Quốc, trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới với hơn 1,4 tỷ người vào khoảng nửa cuối tháng 4 này. Đây là dự đoán được Liên Hợp Quốc đưa ra mới đây. Theo dữ liệu điều tra dân số dân của Ấn Độ vào năm 2011 là 1,21 tỷ người, tức dân số Ấn Độ đã tăng thêm 210 triệu người trong 12 năm qua. Con số này tương đương với số dân ở Brazil. Liên Hợp Quốc dự đoán dân số Ấn Độ có thể đạt 1,7 tỷ người trong năm 2064. Dân số gia tăng đang tạo sức ép lớn đối với tài nguyên Ấn Độ, đồng thời đặt ra những thách thức cho lực lượng lao động trẻ và đông đảo trong những năm tới, cũng như đối với các nhà hoạch định chính sách khi tình trạng di cư đến các khu vực đô thị và những bất cập trong việc đảm bảo dịch vụ y tế xã hội cơ bản gia tăng. Thưa quý vị, Cung điện Buckingham cuối tuần qua thông báo trong lễ đăng quang vào tháng 5 tới, vua Charles đệ Tam và vương hậu Camilla sẽ di chuyển trên cỗ xe ngựa theo thông lệ truyền thống của hoàng gia. Dự kiến lễ rước của vua Charles sẽ diễn ra ngắn hơn so với thời điểm mẹ ông lên ngôi cách đây 70 năm. Quốc vương nước Anh sẽ được trao vương miện tại tu viện Westminster, London vào ngày 6 tháng 5. Đây là buổi lễ lộng lẫy và có truyền thống hơn 1.000 năm ở nước Anh. Cung điện Buckingham đang bắt đầu cung cấp thông tin về sự kiện trọng đại này. Được biết, lễ đăng quang của quốc vương sẽ khác với nữ hoàng Elizabeth đệ nhị để phù hợp với thời cuộc hiện đại và cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt. Nhà vua và phu nhân sẽ được rước trên cỗ xe đi từ cung điện Buckingham đến tu viện Westminster. Cỗ xe này ban đầu được làm ra để kỷ niệm 60 năm trị vì của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. Nội thất của cỗ xe gồm có các mẫu đồ vật được lấy từ các tòa nhà và cung điện lâu đời. Trên đỉnh cỗ xe có đặt một vương miện mạ vàng. Sau nghi thức rước vua và hoàng hậu trên cỗ xe, họ sẽ tiếp tục làm lễ đăng quang. Tại lễ này, nhà vua nước Anh sẽ di chuyển trên một cỗ xe khác có tuổi đời là 260 năm. Nó được sử dụng trong mọi lễ đăng quang của Hoàng gia Anh kể từ thời vua William đệ tứ năm 1831. Trong một bộ phim tài liệu phát sóng năm 2018, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị đã mô tả hành trình đăng quang của bà. Bà đã chia sẻ một cách hài hước rằng việc ngồi trên cỗ xe ngựa cũng không thoải mái lắm. Tại Jerusalem, hàng nghìn tín đồ Do Thái đã cầu nguyện tại bức tường phía Tây hôm 9 tháng 4, đánh dấu lễ vượt qua, ngày lễ quan trọng nhất của người Do Thái. Các linh mục Do Thái còn được biết đến với tên gọi Kohanim, thực hiện nghi thức phép lành của linh mục. Trong nghi thức, những tín đồ đưa khăn choàng cầu nguyện trên đầu để che mặt. Họ tụng kinh chúc lành và bắt đầu bằng câu Chúa ban phước lành cho con và bảo vệ con.
Kohanim được cho là hậu duệ của dòng dõi Aaron trong Kinh Thánh và thường được xem như linh mục của Kitô giáo trong Do Thái giáo bởi vai trò nổi bật của họ trong việc thờ phụng các đền thờ cổ ở Jerusalem. Lễ cầu nguyện tại bức tường phía Tây Jerusalem được tổ chức 2 lần một năm trong lễ vượt qua và lễ lều tạm của dân tộc Israel. Giống như mọi năm, xung đột giữa người Palestine và Israel một lần nữa leo thang trong thời gian qua khi tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo và lễ vượt qua của người Do Thái diễn ra cùng lúc. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.